Chào cả nhà, hôm nay mình vào bếp làm bánh tart trứng siêu nhanh nha. Công thức này rất dễ làm tại nhà, phần kem béo mịn, thơm mùi sữa trứng, khi nướng lên có những đốm caramel vàng nâu rất đẹp. Và Liệu cho 12 bánh gồm sữa tươi 140g, whipping cream 120g, đường 3 15g, sữa đặc 10g, 4 lòng đỏ trứng gà và vỏ tart làm sẵn. Cả nhà nhớ cân đo chính xác để bánh ra lò. Đầu tiên, mình lấy vỏ tart ra cho mềm tự nhiên, rồi đặt vào để giấy bạc để giữ form. Vỏ phải mềm thì khi nướng bánh mới chín đều, không bị ấm đáy. Cho lòng đỏ trứng và đường vào tô, khuấy nhẹ tay đến khi trứng chuyển màu vàng nhạt và đường tan gần hết. Lưu ý không đánh mạnh để tránh tạo bọt khí. Cho sữa tươi, whipping cream và sữa đặc vào nồi, khuấy đều và đun trên lửa nhỏ. Thấy hỗn hợp nóng lên là tắt bếp, tuyệt đối không để sôi. Đổ từ từ từng chút sữa kem ẩm vào tô trứng, vừa đổ vừa khuấy nhẹ để trứng quen nhiệt. Hỗn hợp lúc này sẽ mịn và không bị vón. Lọc hỗn hợp qua rây từ 1 đến 2 lần để loại bỏ cặn và bột khí. Bước này giúp mắc tart sau khi nướng mịn đẹp và không bị rõ. kem trứng vào vỏ tart khoảng 9 phần đầy, không đổ đầy miệng để tránh tràn khi nướng. Làm nóng lò trước 200 độ C trong 10 đến 15 phút. Nướng bánh ở 200 độ C trong khoảng 20 đến 25 phút, đắt khay ở tầng giữa hơi thấp. Khi thấy mặt bánh có đốm caramel vàng nâu và phần nhân rung nhẹ là bánh đã đặc, để bánh nguội bớt cho nhân ổn định rồi thưởng thức. Tart trứng ngon nhất khi ăn ẩm, nhân mềm mịn, béo thơm và vỏ giòn vừa.